Ma Thiên Vân là người yêu của Quang Lê đó. Bé một tí là cưới luôn quý vị. Nhưng mà khổ cái là Quang Lê mê trai. I just kidding. Nói giỡn thôi nha. Ai mà mét Quang Lê là đang nguyên chối. Ok, bây giờ mình xong ca bài. Nhưng mà cái này nói thiệt là ngày xưa mình có em có tình cảm với Quang Lê thiệt. Ổng cũng thương em. Nhưng mà thật sự lúc đó là lỡ là em có bồ rồi. Nên là có bồ nhưng mà không ai biết hết trơn á. Nên là khi mà ổng cua thì thôi mình đâu có dám. Nên là thôi thì tình cảm trên sân khấu thôi. Còn Mai Thiên Vân thì không phải là nói sao, nhưng mà ngày xưa khi mà quen cái ông xã bây giờ đó là xác định là sẽ lấy ổng chứ không có bỏ ổng. Mặc dù lúc đó mình có nhiều người đeo lắm, nhưng mà cái lòng của em là cái tấm lòng mà cứ vỗ đây kỳ lắm. Mà tới giờ cũng vậy. Nói chung là con gái miền quê yêu ai là yêu chết một người. Không có dám. Bởi vậy quý vị biết không, Mai Thiên Vân có hiếu lắm, rất là hiền. Bởi vậy trai theo được mà, đúng không? Có duyên lắm quý vị ơi. Đăng Nguyên có theo mình không? Tất nhiên là không rồi, nghĩ sao? Trời ơi, ác độc quá là ác luôn á. Mới nói cái câu đầu là khác, câu sau khác liền phải không quý vị? Theo ai theo người có chồng, vừa có chồng vừa có con, nó quýnh chết. Cũng đúng em. Đúng không? Rồi hát đi rồi, mà hát đi. Sợ hết giờ. Hát bài gì vậy? Nếu là chúng mình hai đứa xa nhau, nhìn mưa trên phố em có sầu, có nghe cay mắt chiều mưa đổ, có nghe lòng xót xa đâu. Quên ngày đó. Thank you.
chúng mình hai đứa chia vui. Làm sao anh sống khi mất bận rồi. Vắng anh đôi phút là những giờ chỉ yêu và biết nhau thôi. Thề yêu em yêu mãi muôn đời. Và biết em thôi để yêu nhau. Yêu mãi muôn đời. Thank you. Cảm ơn diễn của Đăng Nguyên và Mai Thiên Vân. Bây giờ hai đứa em mà hát nữa là ông la làng. Đúng rồi.